Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm món chè trôi nước đường thốt nốt. Chè trôi nước là một trong những món ăn truyền thống của người Việt Nam, tượng trưng cho sự viên mãn và tròn đầy, thường không thể thiếu trong những dịp lễ, Tết, ngày rằm hay thôi nôi. Chè có hình tròn, lớp vỏ bên ngoài màu trắng được bọc nhân đậu xanh bên trong. Khi ăn, vỏ bột nếp dẻo dai, thấm nước đường gừng ngọt liệm, càng ăn càng mê. Tuy nhiên, nếu không biết cách làm, viên chè sẽ bị cứng, ăn không ngon. Vậy, làm sao để chè trôi nước thơm ngon, mềm dẻo? Thì nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau khám phá món chè này nhé. Nguyên liệu để làm chè trôi nước mình có bột nếp Thái. Bột nếp này là chuyên làm chè trôi nước hoặc là bánh ít. Và bột nếp của mình là dùng nước lạnh hoặc nước ấm để nhồi, chứ mình không dùng nước sôi để nhồi nha các bạn. Mình có 100g đậu xanh. Đậu xanh này mình đã vo sạch, cho vào một xíu muối và để ngâm khoảng 3 đến 4 tiếng cho đậu xanh nở. 5 viên đường thốt nốt nặng khoảng 300g. Đường thốt nốt này nhà mình có sẵn, cái hiệu nó là đường thốt nốt An Giang. Loại đường này có màu nâu đậm nên khi nấu chè nước đường sẽ không được đẹp. Mình thấy có những hiệu đường khác có màu vàng nhạt hơn thì các bạn có thể cân nhắc lựa chọn nha. 250ml nước cốt dừa, 100ml thì mình dùng để nhồi bột, còn 150ml mình dùng để nấu đậu. Trước tiên mình đi nhồi bột, mình cho vào thau 300g bột nếp. Hôm nay nhà mình ít người nên mình chỉ nhồi 300g chứ mình không nhồi hết cả bịch bột. Để chè sau khi nấu được bóng đẹp hơn, mình cho thêm vào bột 1 muỗng canh dầu ăn, 1/3 muỗng cà phê muối và cho vào 100ml nước ấm. Đeo bao tay vào để nhồi bột. Nhồi bột mà đeo bao tay thì nó không có bị dính tay và mình dễ nhồi hơn. Mình cho vào 100ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa sẽ giúp cho viên chè được béo hơn sau khi nấu và dậy mùi thơm đặc trưng của món chè trôi nước. Với 300g bột nếp thì mình cho tầm khoảng 300ml nước, bao gồm cả nước cốt dừa và nước ấm. Trong lúc nhồi bột thì mình nên cho nước vào từ từ, cho đến đâu mình nhồi đến đó để tránh cho bột bị quá nhão sẽ rất là khó nhồi. 300ml nước với 300g bột, đó là cái lượng nước tương đối thôi nha các bạn. Còn tùy vào bột của mình cũ hoặc mới, nó hút nước nhiều hay hút nước ít nữa. Cho nên các bạn cứ cho vào từ từ từng ít một, chứ các bạn đừng có đổ ụp hết một lần, bột của mình rất dễ bị nhão á. Khi nấu chè trôi nước thì thường là mình chỉ thích nhồi bột nếp không thôi, chứ mình không có thích cho thêm khoai vào. Nhồi đến khi nào mà mình thấy bột dẻo mịn lại thành một khối, bột có độ đàn hồi và không bị bở là được. Mình bọc màng thực phẩm hoặc là đậy nắp lại, ủ bột trong khoảng 3 đến 4 tiếng cho bột nghỉ. Đây cũng là một trong những bước giúp cho viên chè được dẻo mềm, không bị cứng. Trong thời gian chờ cho bột nghỉ, mình đi nấu đậu. Mình cho cái phần đậu đã được ngâm này vào trong nồi. Dùng muỗng trải đậu đều khắp mặt nồi. Cho vào 1/4 muỗng cà phê muối và 150ml nước cốt dừa. Mình để nước cốt dừa vào mà thấy xăm xắp mặt đậu như thế này là được. Sau đó mình đậy nắp nồi lại. Mình để lửa nhỏ vừa và nấu trong khoảng 20 phút là hạt đậu sẽ nở mềm. Sau 20 phút khi nước dừa đã cạn hết rồi thì mình tắt bếp. Mình dùng muỗng mình tán cho phần đậu xanh này nhuyễn ra luôn. Tán đậu xanh trong lúc còn nóng thì đậu sẽ nhanh nhuyễn hơn. Để nguội rồi mình tán nó rất là khó. Mình cho thêm vào đậu xanh 1 muỗng canh đường. Sau đó trộn đều cho phần đường và đậu xanh này hòa quyện lại với nhau. Các bạn có thể cho thêm dừa sợi và hành phi vào trong đậu xanh này, sau đó mình trộn đều lại với nhau. Khi đậu xanh đã nguội bớt, mình vo đậu xanh thành những cái viên tròn. Mình dùng khoảng nửa muỗng canh, cỡ khoảng 14 đến 15g. Sau đó mình vo tròn lại. Các bạn thích những cái viên chè lớn thì có thể vo cái phần đậu xanh này khoảng 20g nha. Cứ thế mình tiếp tục mình vo cho hết phần đậu xanh còn lại. Với 100g đậu xanh mình vo được 15 viên nhân. Sau khi để bột nghỉ được khoảng 3 tiếng, bây giờ bột đã nở rồi. Mình chia bột thành những cái phần nhỏ để đi vò chè.
Mỗi một viên bột như thế này nặng 27 gram. Nếu mà các bạn vò chè lớn thì mình cân khoảng 30 gram. Mình dùng 2 ngón tay cái nắn cho phần bột này dẹp xuống thành hình tròn, có độ rộng vừa lớn hơn phần nhân một chút. Sau đó mình sẽ cho nhân đậu xanh vào giữa. Rồi mình lật úp phần bột xuống, dùng ngón cái và ngón trỏ nắn cho phần bột ôm sát bọc kín lấy phần nhân. Ở những phần mép bột này mình nắn cho kín lại, tránh cho không khí lọt vào, thì khi luộc viên chè sẽ không bị bể. Sau cùng là mình vo cho viên chè được tròn và láng mịn. Cứ như vậy các bạn vo cho hết phần nhân còn lại. Ở đây mình vo được 15 viên chè. Cái phần bột còn dư lại thì mình sẽ vo chè ỉ. Mình vo bột thành những cái sợi dài, sau đó ngắt cái phần bột nhỏ và vo tròn lại. Nó giống như những cái viên chân trâu vậy đó. Nồi chè trôi nước của mình sẽ ngon và hấp dẫn hơn khi có những viên chè ỉ đi kèm. Sau khi đã vo hết phần chè, mình bắt lên bếp một nồi nước. Khi luộc chè các bạn bắt hơi nhiều nước để khi chè chín, chè nó có cái khoảng không gian nó nổi lên trên. Chờ cho nước sôi bừng lên, mình sẽ lần lượt thả hết những viên chè này vào. Do mình nấu chỉ có 15 viên chè nên mình chỉ luộc một lần thôi. Các bạn nấu nhiều thì các bạn sẽ chia ra nhiều lần để luộc. Thả xong hết những viên chè lớn thì đến những viên chè ỉ này mình thả hết vào luôn. Khi mà chè sôi có nhiều bọt, mình sẽ vớt bỏ cái phần bọt này đi để cho nồi chè được sạch. Khi mà thấy những viên chè nổi lên trên mặt nước là chè đã chín rồi, mình có thể vớt ra. Chè sau khi được vớt ra mình sẽ cho ngay vào thau nước lạnh. Sau khoảng 10 phút thì những cái viên chè lớn của mình cũng đã bắt đầu nổi lên trên mặt nước rồi nè. Dấu hiệu để nhận biết chè trôi nước chín đó chính là chè nổi lên trên mặt nước, vỏ chè căng bóng và hơi trong. Thì lúc đó mình sẽ vớt hết chè ra và tắt bếp. Mình sẽ bỏ cái thau nước này đi và chuẩn bị một cái thau nước mới để cho chè vào ngâm. Cái cách để cho chè mềm dẻo đó là mình không có đi nấu nước đường ngay, mà mình để chè đó mình ngâm 5 đến 6 tiếng, hoặc là nấu vào buổi tối thì mình sẽ ngâm đến sáng hôm sau. Và đây là những viên chè mà mình đã ngâm qua một đêm rồi nè. Mình đem cái phần chè này đi rửa sơ qua với nước lạnh nha các bạn. Mình rửa như vậy sẽ giúp cho nước đường của mình khi nấu xong nó được trong hơn. Cuối cùng là mình đi nấu chè với nước đường. Mình cho vào nồi 600ml nước lọc. Rồi mình cho 300g đường thốt nốt vào. Mình mở lửa nhỏ vừa thôi để nấu cho cái phần đường thốt nốt này tan ra. Các bạn có thể dùng vá để khuấy cho đường được tan nhanh hơn. Nấu cho đường tan hết rồi, mình cho vào đây một xíu muối, khoảng 1/5 muỗng cà phê, sẽ giúp cho nước đường được ngọt dịu hơn. Cho thêm một ít lá dứa sẽ làm cho nước đường dậy mùi thơm. Rồi mình lần lượt cho hết những viên chè vào. Lúc này hương thơm của lá dứa hòa quyện với đường thốt nốt rất là hấp dẫn luôn. Sau khi đã cho chè hết vào rồi thì mình chờ cho cái phần nước đường này sôi lại. Các bạn nhớ gấp hết những cái cọng lá dứa ra nha, vì lá dứa nấu lâu quá sẽ ra vị đắng. Nước đường sôi trở lại, mình nấu thêm khoảng 2 đến 3 phút cho chè được ngấm nước đường. Và cuối cùng là mình sẽ cho thêm gừng cắt sợi vào. Các bạn có thể tăng giảm cái lượng gừng này tùy vào sở thích của mình. Xong rồi mình tắt bếp. Như vậy nồi chè của mình đã được hoàn thành rồi đấy. Món chè trôi nước sẽ ngon hơn nếu như các bạn cho thêm một ít nước cốt dừa, đậu phộng rang hoặc là mè rang vào. Chè trôi nước trông thật là hấp dẫn với những viên chè tròn bóng, thơm lừng mùi gừng và đường thốt nốt. Khi ăn vỏ chè bên ngoài mềm dẻo, nhân đậu bên trong thơm béo, có vị ngọt vừa đủ, vô cùng thơm ngon.
Với cách nấu chè trôi nước không bị cứng này, các bạn có thể yên tâm để chè lâu hơn mà vẫn giữ được độ mềm dẻo. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!